vụ án tại chùa Long Vân. Chuyện trinh thám, tâm lý tội phạm hiện đại. Phần 1. Tiếng chuông đêm. Câu chuyện này là một hồ sơ đặc biệt được tái dựng bởi kênh Hồ sơ án, nơi ghi lại những vụ án thật, những bóng tối bị vạch trần và những con người kiên định với công lý. Nếu bạn yêu thích dòng truyện trinh thám, tâm lý, hãy đăng ký kênh, chia sẻ, lưu lại và để lại bình luận để cùng nhau bàn luận vụ án này. Đêm miền Trung phủ kín sương, núi Tà Long chập trùng trong ánh trăng bạc, và ở lưng chừng sườn núi, chùa Long Vân nằm im như một vết mực đen trên nền trời. Mọi âm thanh như bị nuốt chửng trong gió lạnh. Lúc 23 giờ 17 phút, tiếng chuông vang lên, chậm, trầm, rồi tắt lịm. 5 phút sau, một tiếng hét thất thanh xé tan màn đêm tĩnh mịch. Khi dân làng chạy lên, họ thấy sư trụ trì Chí Hòa nằm bất động trên nền đá lạnh. Ánh đèn pin hắt lên vệt máu khô dọc theo vạt áo nâu. Cạnh ông là chuỗi tràng hạt đứt tung, vài hạt vẫn còn dính máu. Một cây nến gãy đổ, sáp chảy loang trên nền gạch như vết nước mắt đông cứng. Công an xã lập tức báo khẩn. Trung tá Hoàng Minh, đội trưởng đội trọng án Bộ Công an, nhận nhiệm vụ trực tiếp chỉ huy. Bên cạnh anh, như mọi khi, là Moon, chú chó nghiệp vụ béc dê đen, đôi mắt nâu sẫm phản chiếu ánh đèn pin. Khi mình bước vào chính điện, mùi nhang trầm hòa với mùi máu tanh khiến anh khẽ nhíu mày. Không có dấu hiệu giằng co, không cướp bóc, chỉ một nhát dao gọn, lạnh và chính xác. Anh cúi xuống, ghi vào sổ. Nạn nhân bị đâm từ sau lưng, vết dao găm đi lệch 10 độ, kẻ ra tay có kỹ năng. Moon chậm rãi bước quanh, khịt khịt mũi rồi dừng lại trước bức tượng Quan Âm. Nó sủa khẽ một tiếng. Phía sau tượng, Hoàng Minh phát hiện vệt bùn ướt còn in dấu giày thể thao cỡ 42, loại hàng cao cấp, rất lạ giữa vùng núi. Một vụ án mạng trong chùa. Một kẻ sát nhân cẩn trọng đến mức lau sạch chuôi dao, nhưng lại để sót dấu bùn. Hoàng Minh ngẩng lên, nhìn tượng Phật. Trong ánh sáng mờ, nét mặt Quan Âm vẫn hiền từ, như thể đang lặng lẽ chứng kiến tội lỗi của con người. Anh nói khẽ, giọng không cảm xúc. Ở nơi người ta cầu an, lại có kẻ gieo nghiệp. Bên ngoài, sương phủ dày hơn, tiếng gió rít qua mái ngói cũ nghe như lời than. Moon nằm sát chân anh, đôi tai vểnh lên, mắt hướng về cửa chính điện. Hoàng Minh mở sổ, viết thêm một dòng. Chùa Long Vân, tĩnh lặng giả tạo, cần điều tra mối quan hệ của trụ trì với giới kinh doanh địa phương. Đồng hồ chỉ 0 giờ đúng. Một tiếng chuông thứ hai vang lên, mơ hồ và lạc lõng. Không ai chạm vào dùi chuông. Hoàng Minh ngẩng nhìn về phía gác chuông. Ánh trăng soi qua lớp sương mỏng, chiếu lên gương mặt anh, một ánh nhìn tỉnh táo nhưng phảng phất u hoài. Trong bóng tối, Moon khẽ rên, lùi một bước. Dưới chân tượng Phật, vệt máu khô đã sẫm lại, đậm màu như một lời cảnh báo. Hoàng Minh biết, vụ này không đơn giản. Một vụ giết người ở chùa, nhưng nguyên nhân chắc chắn không thuộc về đức tin. Anh khép sổ, giọng trầm xuống. Giữa im lặng, có thứ tiếng vang còn đáng sợ hơn chuông đêm, đó là tiếng của tội lỗi. Phần 2, manh mối trong sương. Sáng hôm sau, sương vẫn dày như tấm màn trắng phủ kín lối mòn lên chùa. Ánh nắng yếu ớt len qua kẽ lá, hắt xuống những bậc đá rêu xanh còn ướt đẫm. Không gian tĩnh lặng đến mức có thể nghe rõ tiếng bước chân của đội điều tra vang vọng trong không khí lạnh. Trung tá Hoàng Minh đứng trước sân chùa, ánh mắt rà soát từng chi tiết nhỏ. Bên cạnh anh, Moon, chú chó nghiệp vụ trung thành, cúi đầu ngửi kỹ từng vệt đất. Chiếc mũi ẩm ướt của nó run lên nhẹ khi phát hiện một mùi lạ. Có dấu vết lạ ở mép tường phía tây, kỹ thuật viên báo. Hoàng Minh tiến lại gần, cúi xuống. Dưới lớp lá khô là một mảnh vải xám dính dầu, có thể từ áo khoác hoặc quần công nhân. Anh lấy găng tay, bỏ vào túi chứng cứ. Moon kéo dây, hướng mũi về phía rừng thông phía sau chùa. Nó khịt khịt rồi sủa 2 tiếng ngắn, báo hiệu có dấu hơi người. Hoàng Minh ghi nhận. Theo hướng này có lối ra nào không? Anh hỏi người dân địa phương đi cùng. Dạ có, nhưng ít ai đi. Lối đó dẫn xuống khu đất cũ của ông Bảo, doanh nhân tài trợ cho chùa. Người dân đáp. Cái tên ấy khiến Hoàng Minh khựng lại. Anh từng nghe Lâm Quốc Bảo, chủ doanh nghiệp vật liệu xây dựng, nổi tiếng hào phóng, nhưng cũng từng bị nghi ngờ trong một vụ rửa tiền cách đây 2 năm. Không đủ chứng cứ, vụ đó chìm. Anh nhìn quanh, môi mím chặt, bắt đầu thấy mùi của thế giới khác len vào cửa Phật rồi. Trong lúc đội khám nghiệm hiện trường, Nico Diệu Tâm xuất hiện. Cô khoảng 30 tuổi, gương mặt thanh mảnh nhưng phảng phất sự mệt mỏi.
Cô là người duy nhất ở lại chùa đêm xảy ra án mạng. Thầy Chí Hòa có hay tiếp khách lạ không? Hoàng Minh hỏi. Cô đáp khẽ, dạ, không nhiều. Chỉ có ông Bảo, người tài trợ, hay lên gặp thầy. Dạo này, họ nói chuyện căng thẳng. Vì sao căng thẳng? Con không rõ. Họ hay nói nhỏ trong phòng. Nhưng sau lần đó, thầy trầm hẳn. Có lần, thầy bảo, lòng người còn phức tạp hơn cả nghiệp. Hoàng Minh im lặng ghi chép, mắt không rời gương mặt cô. Cử chỉ của Diệu Tâm cẩn trọng đến mức gần như phòng bị. Mun tiến lại gần, khẽ ngửi vạt áo lam, rồi bất chợt khịt mũi, phản ứng báo hiệu phát hiện mùi quen. Cô có rời chùa đêm hôm qua không? Dạ không, con chỉ nghe tiếng hét, chạy ra thì thầy đã ngã. Hoàng Minh nhìn sợi tóc mắc trên vai áo cô, một sợi tóc đen ngắn, dính vệt dầu nhẹ, rất giống mẫu anh vừa thu được từ mảnh vải ở sân. Anh không nói gì, chỉ khép sổ, ánh mắt thoáng đượm suy tư. Khi đội rời chùa, sương bắt đầu tan, để lộ khoảng sân lát gạch loang lổ. Mun ngoái nhìn về phía tượng Phật, sủa khẽ. Hoàng Minh quay lại nhìn, ánh mắt trầm ngâm. Anh biết, trong những lời Diệu Tâm nói ra có sự sợ hãi, nhưng không phải sợ tội, mà là sợ một người nào đó. Trên đường xuống núi, Hoàng Minh mở sổ, ghi lại. Nico Diệu Tâm, nhân chứng hoặc đồng phạm bất đắc dĩ, cần theo dõi thêm. Dấu vết dầu và vải xám có thể liên quan đến Lâm Quốc Bảo. Vụ án mang yếu tố tài chính, không đơn thuần là mâu thuẫn tâm linh. Mun ngồi cạnh, đôi mắt nâu hướng ra ngoài cửa xe, nơi sương vẫn quấn lấy rừng thông. Hoàng Minh vuốt nhẹ đầu nó. Mày cảm nhận đúng rồi, Mun. Mùi dối trá không thể che lâu trong gió núi. Xe lăn bánh chậm qua con đường quanh co. Ở đỉnh đồi, ngôi chùa cổ dần khuất trong mây trắng, như một nhân chứng câm cho tội lỗi vừa được sinh ra trong chính nơi linh thiêng nhất. Phần 3. Người đàn ông trong hồ sơ cũ. Trời chiều xuống, ánh nắng cuối ngày lẩn khuất sau những dặng núi. Trung tá Hoàng Minh ngồi trong phòng tạm chỉ huy, trước mặt là xấp hồ sơ cũ được chuyển từ bộ. Trang đầu tiên in đậm cái tên Lâm Quốc Bảo, 46 tuổi, doanh nhân vật liệu xây dựng, chủ sở hữu công ty Long Thịnh. Bên cạnh là tấm ảnh chụp hắn đang bắt tay một quan chức địa phương, nụ cười rộng nhưng ánh mắt lạnh và kiêu ngạo. Hồ sơ cho thấy Bảo từng bị nghi rửa tiền thông qua các quỹ từ thiện tôn giáo. Một trong số đó, quỹ Phước Đức, do chính sư Chí Hòa đứng tên danh nghĩa để nuôi trẻ mồ côi vùng núi. Vụ việc 3 năm trước bị đình lại vì thiếu chứng cứ, và sau đó, mối quan hệ giữa hai người vẫn tiếp tục. Hoàng Minh lật thêm vài trang. Dòng ghi chú của điều tra viên cũ khiến anh dừng lại. Nghi vấn, dòng tiền chuyển từ Long Thịnh sang quỹ Phước Đức rồi sang tài khoản cá nhân của bên thứ ba. Không xác định được danh tính trung gian. Anh khẽ gõ ngón tay lên bàn. Bên thứ ba, giọng anh nhỏ, nhưng chứa nặng suy tính. Nếu thầy Chí Hòa biết chuyện và định tố cáo, động cơ giết người đã rõ. Mun nằm bên cạnh, đầu gác lên chân anh, mắt lim dim nhưng tai vẫn vểnh. Ánh sáng đèn bàn phản chiếu lên bộ lông đen của nó, khiến căn phòng thêm tĩnh. Điện thoại reo, là đại úy Linh từ hiện trường gọi về. Trung tá tìm thấy một dấu vân tay khác trong phòng chủ trì, trùng khớp với hồ sơ của Lâm Quốc Bảo. Xác định thời gian lưu lại. Khoảng 24 giờ trước khi nạn nhân tử vong, nghĩa là ông ta có mặt tại chùa trước đêm án mạng. Hoàng Minh khẽ gật, ghi nhanh vào sổ. Bảo có mặt ở hiện trường trước khi thầy chết, tiếp xúc gần, không có dấu đột nhập, có thể được mời đến hoặc vào theo lối riêng. Anh nhớ đến lời Diệu Tâm, họ nói chuyện căng thẳng. Nếu đúng, đó là cuộc gặp cuối cùng giữa thầy và người tài trợ, và nó kết thúc bằng máu. Sáng hôm sau, tại phòng thẩm vấn, Lâm Quốc Bảo xuất hiện với vẻ tự tin thường thấy. Bộ vest sẫm màu, giày da sáng bóng, chiếc đồng hồ Thụy Sĩ phản chiếu ánh đèn. Hắn ngồi xuống ghế, mỉm cười. Tôi nghe nói Trung tá muốn gặp tôi, nhưng mong đừng hiểu lầm, tôi đến chùa chỉ để quyên góp. Hoàng Minh nhìn hắn, ánh mắt điềm tĩnh. Ông đến chùa một ngày trước khi thầy Chí Hòa chết, ông có thể giải thích không? Bảo hơi nhớn mày, nụ cười nhạt đi. Chuyện đó trùng hợp thôi, tôi chỉ mang giấy tờ quỹ từ thiện lên ký. Đêm hôm đó tôi đã rời đi, có nhân chứng. Chúng tôi sẽ xác minh, nhưng còn dấu dầu máy trên tay áo ông, trùng với mẫu tìm thấy ở hiện trường. Hắn nhún vai, tôi sửa xe, dầu dính là chuyện bình thường. Hoàng Minh quan sát từng chuyển động nhỏ, cách hắn búng ngón tay, ánh nhìn lảng sang trái khi trả lời, và hơi thở khẽ thay đổi khi nghe đến từ hiện trường.
Người dày dạn trong nghề như anh hiểu, đó không phải sự bình thản, mà là kiểm soát lo lắng. Khi cuộc hỏi cung kết thúc, Hoàng Minh bước ra hành lang. Ánh hoàng hôn nhuộm vàng tường xi măng lạnh. Anh thở chậm, khẽ nói với Linh. Bảo không sợ, vì hắn nghĩ chúng ta chưa có bằng chứng. Nhưng sự tự tin đó luôn là vết nứt đầu tiên. Moon bước sát bên, khẽ cọ mũi vào tay chủ. Hoàng Minh cúi xuống, vuốt nhẹ lên đầu nó. Chúng ta cần lần theo tiền. Tiền không biết nói dối. Trong ánh chiều tàn, người đàn ông trầm lặng và chú chó trung thành rời khỏi hành lang tĩnh mịch. Phía xa, sương lại bắt đầu phủ xuống đỉnh núi, nuốt dần bóng chùa Long Vân, nơi một bí mật tài chính đã khoác lên mình chiếc áo tôn nghiêm của cửa Phật. Phần 4. Những dòng tiền mất dấu. Phòng dữ liệu tài chính của bộ lặng như một thư viện trong đêm. Tiếng máy tính gõ lách tách, ánh sáng xanh hắt lên gương mặt trung tá Hoàng Minh. Trước mắt anh là hàng chục dòng giao dịch ngân hàng kéo dài như những con sông vô tận, uốn lượn qua nhiều tài khoản trung gian. Từ tài khoản công ty Long Thịnh của Lâm Quốc Bảo, tiền được chuyển đến quỹ Phước Đức, quỹ do sư Chí Hòa đứng tên. Từ đó, dòng tiền phân tán thành nhiều khoản hỗ trợ học sinh miền núi, trùng tu chùa, quyên góp cứu trợ. Nhưng khi truy ngược, các khoản đó lại dừng ở những tài khoản ảo, mở dưới tên người dân nghèo hoặc người đã chết. Hoàng Minh ngẩng đầu, giọng trầm. Kẻ thao túng hệ thống này có kiến thức tài chính rất cao, không thể là thầy Chí Hòa, có người khác điều khiển từ sau. Moon nằm dưới chân bàn, đầu gác lên hai chân trước. Mỗi khi Hoàng Minh thay đổi trang dữ liệu, nó lại khẽ ngẩng đầu như cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí. Đại úy Linh bước vào, đặt tập hồ sơ mới. Báo cáo trung tá, chúng tôi vừa khôi phục được máy tính cá nhân của thầy Chí Hòa. Có thư điện tử gửi đi một ngày trước khi ông chết. Cho tôi xem. Trên màn hình hiện ra vài dòng ngắn, gửi đến một địa chỉ lạ, không có tên người nhận. Tôi không thể tiếp tục che giấu. Việc ông làm không còn là thiện nguyện. Nếu tôi không còn, mong ai đọc được hãy mang sự thật này ra ánh sáng. Không có chữ ký, không có tệp đính kèm. Chỉ có một dòng thời gian, 20 giờ 11 phút, đêm trước vụ án. Hoàng Minh nhắm mắt một giây, rồi mở ra, giọng đều. Thầy biết mình sẽ chết, và ông chọn nói sự thật vào phút cuối. Linh nhìn anh, thấp giọng. Trung tá, có thể ông bảo không làm một mình. Chúng tôi phát hiện tên Diệu Tâm trong danh sách tài khoản quỹ, nhưng chỉ như người phụ trách giấy tờ, không được trả lương, dấu hiệu lợi dụng tín nhiệm. Hoàng Minh im lặng. Hình ảnh người ni cô trẻ với ánh mắt sợ hãi hiện lên trong đầu anh. Cô không nói dối vì tội lỗi, mà vì bị ép. Anh lấy điện thoại, gọi xuống đồn địa phương. Giữ liên lạc với cô Diệu Tâm. Nếu có ai tìm đến chùa, báo ngay. Ngoài cửa sổ, đêm đã xuống. Mưa bắt đầu rơi, rả rích như tiếng gõ nhịp đều. Hoàng Minh ngồi bất động, mắt dán vào dòng tài khoản ảo cuối cùng, một tài khoản ở nước ngoài, được mở qua công ty bình phong tên Greenleaf, địa chỉ đăng ký tại Singapore. Anh trầm ngâm. Tầng cuối của dòng tiền luôn nằm ngoài biên giới, nhưng dây cắm sâu trong nước. Moon ngẩng đầu, khẽ sủa. Anh mỉm cười. Phải rồi, Moon, tiền có thể mất dấu, nhưng tội lỗi thì không. Vài phút sau, chuông điện thoại reo. Giọng Linh gấp gáp từ đầu dây. Trung tá, có người lạ xuất hiện tại chùa Long Vân. Cô Diệu Tâm báo hắn đi xe bán tải xám, giống xe của Lâm Quốc Bảo. Hoàng Minh đứng bật dậy, đôi mắt anh sáng lên giữa ánh đèn lạnh. Anh vỗ vai Moon. Đi thôi, có thể hắn vừa để lộ mình. Chú chó nghiệp vụ bật dậy, sẵn sàng. Tiếng móng vuốt gõ xuống nền sàn vang khẽ, gọn gàng và chắc chắn. Trên đường ra xe, Hoàng Minh nhìn thoáng qua tấm ảnh sư Chí Hòa dán trong hồ sơ. Ông mỉm cười hiền hậu, ánh mắt dường như vẫn dõi theo. Anh nói nhỏ, như một lời hứa. Con sẽ đưa kẻ đó ra ánh sáng, thầy ạ, dù hắn ẩn trong lớp áo doanh nhân hay tín đồ. Mưa đổ nặng hơn, chiếc xe công vụ rẽ vào màn đêm. Trên đỉnh núi, ánh chớp lóe lên soi rõ ngôi chùa cô độc, nơi dòng tiền tội lỗi đã biến niềm tin thành công cụ và lòng người thành mặt nạ. Phần 5. Lời thú tội trong mưa. Mưa đổ ào ạt khi xe công vụ đến chân núi. Ánh đèn pha quét qua làn nước trắng xóa, chiếu lên tấm biển gỗ chùa Long Vân đong đưa trong gió mạnh. Trung tá Hoàng Minh siết chặt vô lăng. Bên ghế phụ, Moon, chú chó nghiệp vụ, dựng tai, khịt mũi liên tục, cảm nhận mùi người lạ hòa trong không khí ẩm. Khi xe dừng, mưa tạt vào mặt. Hoàng Minh khoác áo mưa, tay
tay giữ chặt đèn pin. Đường lên chùa trơn trượt, sét lóe xé ngang trời, soi những bậc đá rêu đẫm nước. Cổng chùa mở hé. Bên trong, ni cô Diệu Tâm đứng nép dưới mái hiên, gương mặt tái nhợt, ánh mắt hoảng hốt. Trung tá, ông ta đang ở trong chính điện, cô run rẩy nói. Hoàng Minh không hỏi thêm, ra hiệu cho Linh cùng 2 cảnh sát địa phương bao vòng ngoài. Anh cùng Mun tiến thẳng vào chính điện. Ánh sáng chập chờn của cây nến hắt lên bóng người đàn ông đứng trước tượng Phật. Lâm Quốc Bảo, áo sơ mi ướt sũng, mái tóc bết nước, trong tay cầm một phong bì dày, bịt kín. Đêm muộn rồi, ông vẫn còn lên chùa. Hoàng Minh cất giọng trầm, không cần che mũi súng. Bảo quay lại, đôi mắt mệt mỏi nhưng vẫn mang vẻ thách thức. Tôi chỉ đến trả lại thứ thuộc về nhà chùa. Giấy tờ thôi, không có gì tội lỗi. Mun bước lên một bước, gầm khẽ. Hoàng Minh không nói, tiến lại gần. Ánh đèn pin dọi qua phong bì, hé lộ dòng chữ viết tay, Quỹ Phước Đức, báo cáo tài chính nội bộ. Anh nhận ra ngay nét chữ là của thầy Chí Hòa. Ông lấy nó từ đâu? Tôi chỉ giữ dùm, thầy đưa tôi trước khi chết. Ông nói dối. Hoàng Minh ngắt lời. Báo cáo này chính là bằng chứng tố cáo ông rửa tiền. Ông giết thầy để bịt miệng. Bảo cười khan, bước một bước đến gần. Anh nghĩ tôi giết người vì vài tờ giấy à? Ở đất nước này, tiền mua được cả công lý. Tôi không cần phải giết ai. Nhưng ông vẫn giết, vì ông sợ thầy sẽ nói ra. Hoàng Minh đáp chậm, giọng đều, không cao nhưng nặng như thép. Ông quen cảm giác kiểm soát, nhưng không chịu nổi khi người khác nắm điểm yếu của mình. Thầy Chí Hòa chính là tấm gương phản chiếu sự thật mà ông không dám nhìn. Bảo đứng im, tiếng mưa rơi rội trên mái ngói cũ, nặng nề. Một giây sau, hắn bật cười khan. Anh đúng, tôi không chịu nổi khi bị phản bội. Tôi đã nuôi ông ấy, cho ông ấy danh nghĩa, tiền, rồi ông ấy quay lại cắn tôi. Giọng hắn nghẹn lại, không rõ là tức giận hay đau khổ. Anh biết không, thầy từng là người bạn cũ của cha tôi. Tôi xem ông ấy như cha ruột. Nhưng ông ấy quên rằng trong kinh Phật không có chương nào dạy người ta chống lại quyền lực. Hoàng Minh lặng im, nhìn vào đôi mắt của kẻ đối diện. Đằng sau vẻ ngạo mạn là một linh hồn dạn vỡ. Và Diệu Tâm, anh hỏi, cô ấy cũng chỉ là con tốt bị lợi dụng sao? Bảo khựng lại, đôi mắt hắn dao động. Từ ngoài hiên, Diệu Tâm bước vào, giọng nghẹn. Ông ta ép tôi ký giấy xác nhận giả. Tôi không thể chống lại. Gia đình tôi mắc nợ hắn. Nước mắt hòa vào mưa. Bảo quay đi, tránh ánh mắt cô. Hoàng Minh lấy còng, chậm rãi tiến lại gần. Ông bảo, quyền lực không cứu được ông khỏi sự thật, và sự thật thì luôn có giá. Hắn không chống cự. Khi cổ tay lạnh chạm vào sắt, Hoàng Minh nghe tiếng thở dài nhẹ như giải thoát. Mun sủa 2 tiếng, như khép lại một phần của câu chuyện. Bên ngoài, mưa vẫn rơi trắng xóa. Tiếng chuông chùa vang lên lần nữa, hòa trong sấm chớp, vang vọng khắp núi. Hoàng Minh nhìn lên tượng Phật, ánh nến lay lắt soi gương mặt tĩnh lặng. Anh khẽ nói, gần như tự nhủ. Giữa những cơn mưa, người ta không giấu được nước mắt của mình. Phần 6, những vết nứt sau khi tội ác ngã xuống. Phòng thẩm vấn tầng 3, trụ sở công an tỉnh. Mưa đêm qua vẫn chưa dứt hẳn, để lại những vệt nước dài trên khung cửa kính. Không khí đặc sệt mùi cà phê nguội và khói thuốc. Lâm Quốc Bảo ngồi trước bàn, áo sơ mi nhào, ánh mắt trũng sâu vì thức trắng. Không còn vẻ tự tin hay thách thức như đêm ở chùa. Bây giờ, hắn chỉ là một người đàn ông kiệt sức, cố gắng níu lấy chút tự trọng cuối cùng. Đối diện, Trung tá Hoàng Minh mở hồ sơ, giọng đều đặn. Ông có muốn khai bổ sung gì trước khi chúng tôi công bố kết quả điều tra không? Bảo nở nụ cười méo mó. Tôi đã nói hết, tôi không giết thầy Chí Hòa. Nhưng dấu vân tay của ông có mặt trên con dao, thêm cả vết máu dính trên tay áo. Hắn bật cười, giọng khàn khàn. Một người như anh thừa biết, bằng chứng không phải lúc nào cũng là sự thật. Hoàng Minh nhìn thẳng hắn, ánh mắt sắc như dao. Đúng, nhưng tâm lý thì không biết nói dối. Anh dựa lưng ghế, tay đan lại. Đêm đó, ông đến chùa không phải để trả giấy tờ. Ông đến để đòi lại quyền kiểm soát. Thầy Chí Hòa muốn cắt liên lạc, rút khỏi quỹ. Ông không cho phép. Giữa tranh cãi, thầy ném phong bì vào mặt ông. Ông tức giận, đẩy ông ấy ngã. Rồi trong cơn hoảng loạn, ông cầm dao trong phòng bếp. Bảo im lặng, tay nắm chặt. Một vệt máu khô còn đọng trên cổ tay, nơi còng siết vào đêm qua. Anh nói như thể anh ở đó. Hắn khẽ nói.
không cần ở đó, vì mọi kẻ phạm tội đều kể lại cùng một câu chuyện, chỉ khác nhau ở cách họ tự bào chữa. Bảo cúi đầu, nụ cười tắt hẳn. Một lúc lâu, hắn mới lên tiếng, giọng khàn. Thầy, không đáng chết, nhưng ông ấy không hiểu. Tôi chỉ muốn dừng lại. Có người khác đã vượt khỏi tầm kiểm soát của tôi. Hoàng Minh hơi nghiêng người. Ai? Hắn ngước lên, ánh mắt thoáng run. Một người trong bộ. Họ dùng tôi để chuyển tiền ra nước ngoài. Khi thầy Chí Hòa muốn báo công an, tôi nhận lệnh phải xử lý. Tôi nghĩ chỉ cần đe dọa, nhưng mọi thứ vượt khỏi tay tôi. Ông có chứng cứ? Không, họ xóa sạch. Chỉ còn một số tài khoản và một cái tên. Hoàng Minh mở sổ. Tên gì? Bảo khẽ nhếch môi, giọng nghẹn. Phan Khải, vụ phó cục tài chính tôn giáo. Căn phòng chợt im phăng phắc. Hoàng Minh nhìn sang Linh, người đứng ghi biên bản. Ánh mắt cả hai chạm nhau. Một ánh nhìn hiểu rằng mọi thứ vừa mở sang tầng khác. Một kẻ có quyền lực cao hơn, ẩn trong bóng chính quyền. Bảo nói tiếp, giọng như tan trong mỏi mệt. Tôi không giết người vì tham. Tôi giết vì sợ. Khi anh sống giữa quyền lực, sợ hãi là thứ duy nhất thật. Hoàng Minh nhắm mắt vài giây. Anh đã gặp hàng trăm tội phạm, nhưng ánh mắt Bảo khiến anh trăn trở. Thứ sợ hãi ấy không còn là nỗi lo mất mạng, mà là sợ đối diện với chính mình. Anh đứng dậy, khép hồ sơ lại. Tôi sẽ xác minh lời khai của ông, nhưng dù kẻ kia là ai, ông vẫn chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Bảo ngẩng đầu, khẽ gật. Tôi biết, chỉ mong một điều, đừng để thầy Chí Hòa bị người đời gọi là đồng phạm. Ông ấy chỉ tin người sai. Hoàng Minh bước ra hành lang. Mưa đã ngớt, dòng nước trên tường chảy thành vệt dài, phản chiếu ánh sáng mờ của buổi sáng sớm. Anh châm điếu thuốc, hít sâu, khói trắng tan dần vào không khí ẩm. Moon đang chờ ngoài cửa, đôi mắt nâu nhìn anh như hỏi. Anh cúi xuống, khẽ nói. Chúng ta có thêm một tên, Moon, nhưng vết nứt càng sâu, nước càng chảy mạnh. Cẩn thận từ giờ. Chú chó nghiệp vụ khẽ sủa một tiếng. Tiếng sủa vang trong hành lang ẩm ướt, như lời nhắc rằng cuộc điều tra chưa hề kết thúc. Nó chỉ vừa bắt đầu chạm tới phần nguy hiểm nhất, nơi tội lỗi được che chắn bằng quyền lực và danh nghĩa công vụ. Phần 7, cái tên trong bóng tối. Tin tức về cái tên Phan Khải khiến cả đội điều tra rơi vào im lặng. Trong ngành, ai cũng biết hắn, vụ phó cục tài chính tôn giáo, người nắm quyền kiểm soát nhiều quỹ từ thiện lớn. Hồ sơ của hắn sạch đến mức vô trùng, không bê bối, không sai phạm, không một dấu vết nào để bám. Trung tá Hoàng Minh nhìn bảng dữ liệu trên màn hình. Hàng loạt quỹ có liên hệ với chùa Long Vân và công ty Long Thịnh đều do Khải ký duyệt. Mỗi lần tiền chuyển ra nước ngoài đều có chữ ký điện tử của hắn. Nhưng điều lạ là mọi tệp lưu đều được mã hóa, không thể truy cập nếu không có mật khẩu nội bộ. Hoàng Minh dựa lưng ghế, ngẩng nhìn trần. Ánh đèn huỳnh quang trắng nhợt soi lên gương mặt anh, mệt mỏi, nhưng mắt vẫn sáng. Anh nói nhỏ với Linh. Hắn không giấu bằng cách che đi, mà bằng cách để mọi thứ quá rõ ràng. Người ta chỉ nghi ngờ cái bị che, không nghi cái trần trụi. Linh thở dài. Nhưng nếu nhúng vào cấp cục, chúng ta cần lệnh đặc biệt. Ông Khải có quan hệ sâu. Tôi biết, nhưng nếu dừng lại, tất cả những gì chúng ta làm chỉ là dọn phần nổi. Bên dưới bàn, Moon khẽ rên, đầu gác lên chân Hoàng Minh. Anh vuốt nhẹ bộ lông ấm của nó, cử chỉ quen thuộc mỗi khi cần bình tĩnh. Đôi khi, công lý không phải là ánh sáng, mà là ngọn đèn nhỏ trong tay người dám đi vào tối. 2 ngày sau, Hoàng Minh được mời lên họp tại bộ. Phòng họp lạnh, tường trắng, và ánh nhìn của những người cấp trên khiến anh có cảm giác như đang ngồi trong buồng thẩm vấn. Một lãnh đạo hỏi, giọng nhẹ nhưng đầy ẩn ý. Tại sao anh nhắc đến tên Phan Khải trong báo cáo sơ bộ? Không có chứng cứ nào liên quan trực tiếp. Hoàng Minh đáp điềm tĩnh. Vì mọi dòng tiền đều dừng lại ở chỗ hắn. Tôi chỉ làm đúng trách nhiệm. Đôi khi, trách nhiệm cũng cần biết điểm dừng, trung tá. Anh im lặng. Trong khoảnh khắc ấy, Hoàng Minh hiểu vụ án này không chỉ là tội phạm, mà là bức tường hệ thống. Một giọng khác vang lên. Từ nay, mọi hoạt động điều tra liên quan đến Cục Tài chính Tôn giáo phải thông qua lãnh đạo bộ. Anh tạm dừng khai thác sâu. Cuộc họp kết thúc, anh bước ra hành lang dài, ánh sáng hắt qua cửa sổ mở sương. Tay anh siết chặt hồ sơ đến mức các mép giấy nhăn lại. Bên ngoài, trời vẫn mưa nhẹ. Hoàng Minh dừng lại, khẽ nói với Linh. Khi người giữ luật lại sợ ánh sáng, thì luật pháp sẽ là gì? Đêm đó,
Anh về muộn. Trong căn phòng trọ nhỏ, chỉ có ánh đèn bàn và hơi thở đều của Moon. Anh mở laptop cá nhân, truy cập vào hệ thống dữ liệu sao lưu mà Linh bí mật gửi. Dòng mã hiện lên. Sau nhiều lớp bảo mật, anh thấy một thư mục ẩn mang tên LV13. Bên trong chỉ có một đoạn video dài 2 phút. Anh mở. Hình ảnh mở, quay bằng camera ẩn trong phòng khách. Một người đàn ông mặc vest sẫm, Phan Khải, đang nói chuyện với Lâm Quốc Bảo. Tiền phải ra khỏi nước trước khi thanh tra đến, Khải nói, giọng điềm tĩnh. Nhưng thầy Chí Hòa bắt đầu nghi ngờ. Bảo đáp, vậy thì dẹp đi, càng chậm càng nguy hiểm. Video dừng đột ngột, không có âm thanh nào khác. Hoàng Minh ngồi lặng, tim đập mạnh. Đó chính là chìa khóa để kéo cả mạng lưới ra ánh sáng, nhưng cũng là bản án treo lơ lửng trên đầu anh. Anh ngẩng lên, nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời đêm tối đặc, chỉ còn vài giọt mưa vương trên kính. Moon nằm yên, nhưng đôi tai nó khẽ động, như cảm nhận được cơn bão khác sắp tới, cơn bão của quyền lực và sự phản kháng. Hoàng Minh viết vào sổ tay một dòng duy nhất. Khi công lý đối mặt với bóng tối, chỉ còn lựa chọn giữa im lặng và nguy hiểm. Anh chọn nguy hiểm. Phần 8. Trận cờ trong bóng mưa. Đêm, mưa trở lại, dày và nặng như những sợi dây kéo cả bầu trời xuống. Trong căn hộ nhỏ ở ngoại ô, Trung tá Hoàng Minh ngồi trước bàn, laptop mở, đoạn video 2 phút lặp đi lặp lại. Mỗi lần đến câu nói vậy thì dẹp đi, anh lại dừng hình, tua chậm, soi từng khung hình để xác định nét mặt Phan Khải. Không thể nhầm. Ánh mắt lạnh, bàn tay cử động chính xác, giọng nói quá quen với những ai từng làm việc ở bộ. Anh sao lưu tệp vào 3 ổ cứng. Một giữ bên mình, một gửi theo đường thư bảo mật cho đại úy Linh, và một bản mã hóa nạp vào ổ USB giấu trong cổ áo Moon, chú chó nghiệp vụ luôn theo anh suốt những năm qua. Nếu có chuyện, mày giữ bằng chứng cho tao, Moon. Moon ngẩng lên, khẽ sủa, như hiểu. Cửa sổ rung nhẹ. Hoàng Minh ra hiệu tắt đèn, chỉ để lại ánh sáng màn hình. Anh cảm nhận có ai đó đang theo dõi. Một bóng xe đen đỗ ở đầu ngõ suốt nửa giờ nay. Bóng người trong xe không ra ngoài, chỉ châm thuốc. Khói thuốc mờ phản chiếu trên kính xe, một dấu hiệu quen thuộc của giám sát nghiệp vụ. Hoàng Minh biết mình bị theo dõi. Từ khi tên Phan Khải xuất hiện trong báo cáo, điện thoại anh liên tục bị kiểm tra, email chậm chế, thậm chí một vài đồng nghiệp bỗng trở nên lạ lùng, ít giao tiếp hơn. Anh từng chứng kiến nhiều vụ chìm xuồng trong ngành, và giờ chính anh là người đứng giữa ranh giới đó. Anh mở cuốn sổ tay cũ, nơi anh ghi chép suốt hành trình phá án. Mỗi dòng chữ là một mảnh ghép của công lý, đôi khi đẫm máu, đôi khi bị bỏ quên. Nếu họ muốn đánh cờ, anh nghĩ, thì mình sẽ đi trước một nước. Sáng hôm sau, Hoàng Minh báo cáo nội dung giả lên cấp trên, chỉ nêu kết luận vụ án chùa Long Vân đã xác định động cơ cá nhân, không liên quan đến tổ chức. Vài người gật đầu hài lòng. Một nụ cười nhẹ lướt qua bàn họp. Anh biết mình đã tạm khiến họ yên tâm. Tối cùng ngày, anh cùng Linh bí mật gặp nhau tại một quán cà phê nhỏ ở ngoại thành. Linh đưa một phong bì. Đây là bản sao dữ liệu từ ổ cứng của Bảo. Có nhiều tệp chung với video anh tìm thấy. Nhưng còn một địa chỉ nữa, một tu viện ở Đà Lạt, nơi tiền từ Quý Phước Đức từng chảy qua. Hoàng Minh cất phong bì, mắt trầm lại. Tu viện, nghĩa là họ còn dùng nhiều nơi khác để rửa tiền. Phan Khải chỉ là phần giữa, còn tầng cuối thì ở nước ngoài. Linh nhìn anh. Nếu anh công khai, họ sẽ làm mọi cách để bịt miệng. Anh mỉm cười nhẹ, một nụ cười lặng lẽ mà mệt mỏi. Công lý không cần được tung hô, chỉ cần nó tồn tại. Họ tách nhau. Đêm ấy, khi anh lái xe về, mưa lại bắt đầu. Đèn đường hắt ánh vàng yếu ớt lên gương mặt anh. Moon nằm yên ghế sau, cổ áo nó ánh lên một vệt sáng nhỏ, nơi chứa chiếc USB mã hóa. Một khúc cua, ánh đèn pha lóe lên từ xe phía sau. Chiếc xe đen điên qua. Hoàng Minh tăng tốc, mắt không rời gương chiếu hậu. Hai xe đuổi nhau trên con đường vắng, nước bắn tung như những vệt dao bạc. Moon sủa vang, báo hiệu nguy hiểm. Hoàng Minh đánh lái, rẽ vào con đường nhỏ ven hồ. Xe sau không kịp, trượt bánh, đâm vào hàng rào sắt. Anh dừng lại, mở cửa, nhìn về phía đám khói bốc lên từ chiếc xe cháy âm ỉ. Không thấy ai ra. Anh không vui, cũng không nhẹ nhõm, chỉ một thoáng trầm tĩnh trong mắt. Cuộc chơi bắt đầu rồi, Moon, và họ vừa đi nước đầu tiên. Anh quay xe, biến mất trong màn mưa. Ở phía xa,
Sấm rền lên như tiếng trống báo hiệu một trận cờ mới giữa người giữ luật và kẻ thao túng đang chính thức bắt đầu. Phần 9. Tú viện trong sương lạnh. Đà Lạt tháng 10, sương phủ trắng rừng thông. Con đường dẫn lên tu viện Thiên Ân quanh co giữa đồi, ướt mờ hơi nước. Trung tá Hoàng Minh ngồi trong xe, nhìn từng lớp sương cuộn quanh. Bên cạnh, Moon, chú chó nghiệp vụ, ngẩng đầu, đôi mắt nâu phản chiếu ánh sáng đèn xe. Tu viện nằm biệt lập, cổng gỗ cũ kỹ, bảng hiệu khắc bằng chữ Hán đá phai. Phía sau là dãy nhà thấp, mái ngói rêu phong. Nhưng giữa khung cảnh cổ kính đó, một thứ khiến Hoàng Minh dừng mắt, camera an ninh đời mới gắn khắp nơi. Không phải tu viện nào cũng cần đến công nghệ như thế. Anh bước vào, được một vị sư trẻ tên Thích Chí Lâm đón tiếp. Giọng ông nhỏ nhẹ, ánh mắt điềm nhiên, nhưng đôi bàn tay lại có những vết chai cứng, dấu hiệu của người quen làm việc nặng, không hợp với hình ảnh sư tu hành. Tu viện chỉ nhận trẻ mồ côi và người vô gia cư. Chúng tôi không liên quan đến vụ việc nào khác, ông nói, giọng khẽ nhưng kiên định. Hoàng Minh cười nhẹ, mở túi công vụ, đặt lên bàn vài tờ sao kê ngân hàng. Tôi tin điều đó, nhưng những khoản chuyển tiền này thì nói khác. Vị sư nhìn xuống, một thoáng run nhẹ nơi ngón tay. Tôi không biết, chúng tôi chỉ nhận tài trợ từ quỹ Phước Đức. Anh không trả lời, chỉ gật đầu. Moon bước chậm quanh phòng, dừng trước tấm ván gỗ ở góc tường, sủa khẽ. Hoàng Minh bước lại, kéo tấm ván, phía sau là một két sắt nhỏ, ổ khóa còn mới. Vị sư im bặt, ánh mắt ông thoáng qua sự sợ hãi. Hoàng Minh trầm giọng. Không ai giấu kinh sách trong két sắt, mở đi. Chí Lâm khẽ thở, rồi lấy chìa trong tay áo mở khóa. Bên trong là một cuốn sổ dày và USB màu bạc. Anh mở sổ, các dòng chữ chi chít, ngày, số tiền, mã chuyển, ký hiệu PK. PK, Phan Khải. Mỗi khoản tiền đều đi qua tay hắn, rồi rẽ vào các tu viện giả danh để hợp thức hóa. Hoàng Minh khép sổ lại. Ông biết mình đang giúp rửa tiền, đúng không? Chí Lâm cúi đầu. Tôi không có lựa chọn. Người của họ đến từng tháng, ép chúng tôi ký. Tôi chỉ là người giữ chỗ, không dám từ chối. Thế còn thầy Chí Hòa? Ông ngẩng lên, giọng nghẹn. Thầy là người đầu tiên dám phản đối. Ông ấy muốn chấm dứt, nhưng Phan Khải biết. Rồi, mọi chuyện xảy ra như anh đã thấy. Bên ngoài, sương tan dần, lộ ra khu đất phía sau tu viện, nơi có một tòa nhà bê tông đang xây dang dở, không có bằng cấp phép. Hoàng Minh bước ra, cảm giác lạnh sống lưng. Những bao xi măng in logo Long Thịnh xếp thành hàng. Mọi thứ đã khép lại thành một vòng tròn hoàn hảo. Tiền từ doanh nghiệp quỹ tôn giáo tu viện rửa sạch và quay về đầu tư. Anh lấy điện thoại, gửi tín hiệu mã hóa cho Linh. Đã có chứng cứ vật lý, gửi đội hỗ trợ lên trong 24 giờ, không công khai. Khi quay lại, Chí Lâm vẫn đứng đó, mắt đỏ hoe. Tôi biết sẽ có ngày này, nhưng xin anh, đừng làm hại các em nhỏ trong tu viện. Họ vô tội. Hoàng Minh khẽ gật. Tôi không đến để phá, tôi đến để kết thúc. Anh thu USB vào túi áo, quay ra xe. Moon đi trước, sủa nhỏ 2 tiếng, tín hiệu quen thuộc mỗi khi nhiệm vụ thành công. Trên đường rời đi, Hoàng Minh nhìn qua gương chiếu hậu. Tu viện chìm dần trong sương, im lặng như chưa từng có tội lỗi. Anh nói nhỏ, như lời tự sự. Đức tin không sai, chỉ con người lợi dụng nó. Moon khẽ rên, áp đầu vào tay anh. Phía xa, sương lại dày hơn, và một cảm giác bất an len qua tim Hoàng Minh, vì anh biết khi ánh sáng lóe lên, bóng tối sẽ bắt đầu phản công. Phần 10. Ánh sáng cuối cùng trên núi Tà Long. 3 ngày sau khi rời Đà Lạt, Trung tá Hoàng Minh trở lại núi Tà Long, nơi vụ án khởi đầu. Sáng sớm, sương vẫn đặc, gió thổi mùi nhang trầm quen thuộc. Dưới chân tượng Phật, vệt máu cũ của sư Chí Hòa đã được lau sạch, chỉ còn màu đá xám lạnh. Anh ngồi xuống, đặt tay lên mặt nền. Con đã mang sự thật về, thầy ạ. Trên đường đến đây, đội kỹ thuật của đại úy Linh đã nộp toàn bộ bằng chứng, video, sổ kế toán, dữ liệu truyền tiền. Bộ buộc phải mở cuộc điều tra nội bộ. Tên Phan Khải, người từng là biểu tượng của sự trong sạch, giờ đã trở thành tâm điểm của báo cáo mật. Nhưng trước khi lệnh bắt được ban hành, Khải biến mất. Không điện thoại, không dấu vết, không rút tiền. Cả thành phố như nuốt chửng hắn. Hoàng Minh biết đối thủ của anh không chỉ là tội phạm, mà là hệ thống nuôi dưỡng tội phạm đó. Và để đánh bại nó, anh chỉ có một thứ: thời gian.
Buổi chiều hôm đó, anh nhận được tin xe của Phan Khải được phát hiện trên đường lên núi. Không tài xế, không người, chỉ còn chiếc áo khoác và tập hồ sơ ướt dính mưa. Bên trong hồ sơ là tờ giấy ngắn viết tay. Có những tội lỗi không thể rửa bằng pháp luật, tôi chọn cách khác. Hoàng Minh gấp tờ giấy, ánh mắt không biểu lộ cảm xúc. Kẻ chạy trốn công lý cuối cùng cũng tìm cách phán xét chính mình. Trời tối dần, gió từ thung lũng thổi qua mái ngói chùa, mang theo tiếng chuông khẽ ngân. Moon ngồi cạnh anh, đôi tai vểnh lên, rồi bất chợt rên nhẹ, nó phát hiện gì đó. Hoàng Minh bước theo hướng con chó chỉ. Sau tượng Quan Âm, nơi từng phát hiện dấu chân đầu tiên, có một tấm ảnh nhỏ giấu trong khe đá, ảnh thầy Chí Hòa và Phan Khải chụp cùng nhau từ nhiều năm trước. Họ từng là bạn, như ánh sáng và bóng tối đứng cạnh nhau. Anh khẽ thở dài, đặt lại bức ảnh vào chỗ cũ. Công lý không thắng ai cả, nó chỉ soi sáng những gì đã sai. Đêm xuống, chùa Long Vân lại im lặng như đêm đầu tiên vụ án bắt đầu. Hoàng Minh ngồi tựa lan can, nhìn ra rừng thông đen thẳm. Moon nằm bên cạnh, đầu tựa lên chân chủ, ánh mắt nó hiền như lửa nhỏ. Linh gọi từ dưới núi. Trung tá, báo chí đang ồn ào về vụ này. Họ muốn phỏng vấn anh. Không cần đâu, Hoàng Minh đáp. Người ta không cần biết tên ai, chỉ cần biết rằng vẫn còn người dám tìm sự thật. Điện thoại tắt, gió lạnh lùa qua. Hoàng Minh rút trong túi ra chiếc USB nhỏ, bản sao cuối cùng của video. Anh ném nó vào ngọn lửa trong lò hương. Khi tội lỗi bị lộ, bằng chứng chỉ là thứ thừa. Quan trọng là bài học người ta để lại. Ngọn lửa nuốt lấy chiếc USB, ánh sáng xanh lóe lên rồi tắt. Moon khẽ sủa, như đồng tình. Hoàng Minh nhìn lên trời, nơi mây tan dần, để lộ một khoảng sáng mờ của trăng. Cuối cùng, vẫn có ánh sáng, anh thì thầm. Tiếng chuông chùa vang lên lần cuối, vang vọng khắp thung lũng, ngân dài như lời tiễn đưa. Không còn ai bị gọi là tội phạm, không ai được gọi là thánh nhân. Chỉ còn con người, với những vết nứt, với những lựa chọn, và những hối hận không thể xóa. Hoàng Minh đứng dậy, nhẹ nhàng vuốt đầu Moon. Đi thôi, bạn già, vụ này khép lại rồi. Chiếc xe công vụ lăn bánh xuống núi. Đêm mờ dần. Trên đỉnh cao, chùa Long Vân vẫn lặng im giữa sương, chỉ còn tiếng gió thổi qua mái ngói, như hơi thở của quá khứ chưa chịu ngủ yên. Câu chuyện này được tái dựng và kể lại bởi kênh Hồ Sơ Án, nơi lưu giữ những vụ án, những con người dũng cảm và cả những sự thật bị che khuất. Nếu bạn cảm nhận được hành trình của Trung tá Hoàng Minh và chú chó nghiệp vụ Moon, hãy đăng ký kênh, chia sẻ, bình luận và lưu lại để cùng nhau tiếp tục khám phá những hồ sơ bí ẩn khác.